bài thơ Một kỷ niệm khó quên, tác giả Nguyễn Lĩnh, diễn nhân Hồng Loan. Trời tháng 8 nắng còn rát bóng, vừa tình mơ đã nóng quá rồi, gió dịu dàng đã hiểu lòng tôi, cùng dũng nhân thăm người anh chị trên mạng ảo, giờ thành tri kỷ bạn thi nhân đi chân quý biết bao. Buổi ban đầu cảm xúc ngọt ngào, lần gặp gỡ làm sao tả hết, ta thầm sớm chiều theo dệt, luôn kề vai đoàn kết một nhà. Cho vần thơ sẽ được bay xa, trăng yên lạc thêm đà phát triển. Vì đã có bốn nàng ngâm diễn, sân chơi này chuyển biến từ đây. Về Kim Long sum họp sum vầy, ly rượu nhạt mà say ngây ngất, trai Loan vượng tấm lòng chân thật, cỏ và cây quấn gót chân ni. Ấm chè xanh chan chứa đầy cối, điểm chốt cuối đây rồi thành phố. Nhà quang ứng đầm bia rừng đỗ, đây chính là duyên nợ tình thơ. Minh bày hạnh mong chờ bạn đến, ban chủ nhiệm giữ lời đúng hẹn. Vĩnh Yên ơi cảm mến vô cùng, mười anh em chụp tấm hình chung, dàn hoa duy ngập ngừng muốn nói. Thủy chung nhé đừng ai.